giới thiệu thành phần ban giám khảo về chấm cuộc thi ngày hôm nay. Thứ nhất là ông Phan Văn Quang là giám khảo chấm thi ngày hôm nay. Thứ hai là ông Lê Bá Nhật Huy là giám khảo chấm thi ngày hôm nay. Thứ ba là ông Đào Quốc Nam là giám khảo chấm thi ngày hôm nay. Và thứ tư là tôi Ngô Thanh Nghĩa, là 4 người sẽ chịu trách nhiệm chấm cuộc thi ngày hôm nay. Về dự cuộc thi ngày hôm nay cũng có thành phần của ban chủ nhiệm câu lạc bộ. Thứ nhất là ông Vũ Đình Luyện là chủ nhiệm câu lạc bộ chim hót Tân Mai. Thứ hai là ông Nguyễn Anh Tuấn là phó chủ nhiệm câu lạc bộ chim hót ngày hôm nay. Về dự cuộc thi của chúng ta, trước khi bước vào cuộc thi, chúng tôi cũng xin nhắc lại về cái tiêu chí chấm thi và cái cơ cấu giải thưởng cuộc thi ngày hôm nay như sau. Thứ nhất là về tiêu chí chấm thi chiếc chè lửa hót. Thì theo như số lượng của chúng ta đăng ký mấy vòng qua, thì theo như số lượng chúng ta đã đăng ký thì dự kiến ban giám khảo chúng tôi sẽ chấm trải qua trong vòng 8 vòng thi, mỗi vòng thi là 10 phút. Vòng thi thứ nhất thì chúng tôi sẽ loại những chú chim sợ thu hình không chịu đứng thi đấu. Vòng thi thứ hai chúng tôi sẽ loại những chú chim sợ nhảy chụp, trao, không đứng hót hoặc là hót cũng quá ít. Vòng thi thứ ba chúng tôi sẽ loại những chú chim hót ít nhưng mà nhảy nhiều, không có đứng yên hoặc là xù lông đòi đá những chim khác. Vòng thứ tư chúng tôi sẽ loại những chú chim hót ít, có hiện tượng là tắm trống hoặc là xù lông chụp đá chim khác. Vòng thứ năm chúng tôi sẽ loại những chú chim hót thưa, có biểu hiện những tật xấu như hay ăn, xuống bố nhiều, tắm trống. Từ vòng thi thứ 6 cho đến vòng thi thứ 8 là trước vòng lựa, chúng tôi cũng loại những chú chim hót thưa, hót giảm, không ốp lông, không còn dáng bộ trong như hót, hoặc là cũng có những chú chim thì nó có một dáng nhưng mà trong suốt quá trình thi thì cũng không có mở miệng, chứng tỏ nó không có lửa, thì chúng tôi cũng loại. Cho đến vòng lựa thì theo như cơ cấu giải thưởng của chúng ta ngày hôm nay là tổng số giải là 20 giải, thì chúng tôi sẽ chọn vào 20 chú chim. Thì mỗi giám khảo chúng tôi sẽ chọn 20 chú chim để tiếp tục bước vào vòng thi chung kết. Mà sau khi mỗi giám khảo chúng tôi chọn và tổng hợp theo số phiếu của tất cả giám khảo từ cao đến thấp, chúng tôi sẽ chọn 20 con và xin mời 20 người nhân chúng ta lên để bốc thăm vị trí treo lồng cho 20 chú chim đó. Và sau khi chúng tôi treo 20 chú chim, tiếp tục chúng tôi sẽ chấm trong vòng 5 phút để chọn ra 5 chú chim xuất sắc nhất để tiếp tục bước vào vòng thi thứ hạng nhất, nhì, ba và đồng nhì tư. 15 con còn lại là đoạt giải đồng hạng khuyến khích. Và chúng tôi cũng mời 5 nghệ nhân được tiếp tục bước vào vòng thi cuối thì cũng mời lên để tiếp tục bốc thăm và theo cái thứ tự của mình cho sự công bằng. Thì đó là cái thể lệ mà chúng tôi cũng đã đọc và cho các em chúng ta hiểu rõ. Còn về nội quy cuộc thi thì chúng tôi xin nhắc lại, thì để đảm bảo cuộc thi cho tính chất nó được an toàn và nó thành công tốt đẹp thì chúng tôi đã căng dây vào khu vực thi đấu. Mong rằng tất cả nghệ nhân trong suốt quá trình thi, nghệ nhân không nên vào khu vực thi đấu. Số lượng chim và số lượng chim kèo chúng tôi đã có ban giám khảo và anh em hỗ trợ trong cái khu vực thi sẽ đưa lòng và trả lòng các nghệ nhân. Chúng tôi sẽ tự sắp xếp và dời lòng, và mong rằng các nghệ nhân chúng ta cũng không nên vào khu vực thi đấu, tránh tình trạng số chim nó cũng nhát nhát, nó không có hót. Đó là chúng tôi xin đọc qua cái thể lệ và cái nội quy cuộc thi. Về cơ cấu giải thưởng thì chúng tôi cũng xin nhắc lại sơ qua. Thì cũng như lúc trước chúng tôi đã thông báo từ trước, thì giải nhất là gồm 2 triệu và một cái lồng của cơ sở làm lồng Văn Thu tặng giải nhất. Cái lồng trị giá khoảng 2 triệu, đó là cơ sở làm lồng đã tặng giải nhất, và một bức tranh và giấy chứng nhận của câu lạc bộ. Giải nhì trị giá 2 triệu cộng bức tranh và giấy chứng nhận. Giải ba trị giá 1,5 triệu và bức tranh và giấy chứng nhận. 2 giải tư mỗi giải 1 triệu đồng cộng bức tranh và giấy chứng nhận. Ngoài ra còn 15 giải khuyến khích, mỗi giải 100.000 cộng bức tranh và giấy chứng nhận của câu lạc bộ. Đó là cơ cấu giải thưởng vẫn như cũ và chúng tôi đã thông báo từ trước cho người dân. Vâng, xin cảm ơn các người dân. Và sau đây chúng tôi sẽ tiến hành cho mở áo lồng. Trong quá trình chúng tôi mở áo lồng, người dân nào chúng ta muốn giữ áo không treo thì chúng ta cũng đề nghị nói trước để chúng tôi sẽ gửi lại áo cho người dân.
trời nắng quá. Thấy hàng á. Khoa rồi. Dặn Khoa nhớ ai đăng ký thì đó nha. Có hờ một người nào ngoài đó không? Lộn vô phía này đi Vinh. Chắc 25 phân này. Vinh cứ đưa cái phía ngoài vô sát trước đi hả treo hơn. Cứ đưa sát sẵn luôn. Em đang làm đó. đại ở đây. Qua bữa giờ anh tưởng như vậy tụi nó Vinh biết rồi. Ai nói gì đâu. Trời ơi mà nó không nào nói để đợi anh không à. Nó nghĩ kêu Vinh. Ai biết lu bu chị thì nghĩ là Vinh nó biết rồi. Bởi vậy hỏi kệ sao. Anh cầm ra ghê rồi. Xem tí đền Quang. Cảm ơn nha. Rồi cứ đợi đi. Nhích lại mà. Cứ đợi đi. Không gì nhích đây luôn Vinh ơi. Vinh ơi vậy nhích đâu Vinh ơi.